làng Trử Xá nghèo khó. Ngày xưa, thời vua Hùng Vương đời thứ 18. Tại làng Trử Xá ven sông, một túp lều rách nát, xơ xác và siêu vẹo đứng trơ trọi. Bên trong lều, không có tài sản gì giá trị ngoài một ổ rơm khô đã xẹp. Trừ Cù Vân, người cha đã già yếu, đang ngồi co ro trên ổ rơm. Ông là người duy nhất trong nhà có một chiếc khố cũ đã sờn dùng để che thân cho mình. Tiếng bước chân nhẹ trên nền đất ẩm báo hiệu chữ Đồng Tử đã về. Chàng trai trẻ bước vào lều, vóc dáng khỏe mạnh nhưng trên người không một mảnh vải. Chàng vừa ngâm mình dưới sông mò hến cả ngày, tay xách một giỏ ốc, cá nhỏ. Nhìn thấy con trai run lên vì lạnh, Chử Cù Vân vội cởi chiếc khố duy nhất trên người mình ra, đưa về phía con và nói. Giọng ông đun đun trong trời đầy giá rét. Con cầm lấy mà mặc, trời trở lạnh rồi. Chữ Đồng Tử giật mình, vội lùi lại, xua tay. Cha, con không cần, con còn trẻ, chịu được. Cha già yếu, không mặc sao chống chọi được với gió. Chử Cù Vân lắc đầu, nghiêm nghị, cố đưa tấm khố rúi vào tay con trai. Cha ở trong lều, có ổ rơm đắp, con còn phải ra ngoài, đi vào làng đổi cá, không thể mình trần như vậy được. Người ta cười cho mau mặc vào. Chữ Đồng Tử nhìn cha, rồi nhìn chiếc khố trên tay. Chàng không nói thêm nữa và cúi đầu nhận lấy chiếc khố và mặc vào người. Con đi đổi lấy ít gạo. Chử Đồng Tử nói, cầm giỏ cá lên. Cha ở nhà đợi con. Chàng trai bước nhanh ra khỏi lều. Khi bóng con trai đã khuất, Chử Cù Vân ngồi co người lại trên ổ rơm, tấm thân gầy guộc run lên bần bật khi cơn gió lạnh lùa qua vách nứa. Tấm lòng hiếu thảo. Thời gian cứ thế trôi qua, thời tiết cứ càng ngày càng rét buốt. Tuổi tác đã bị đánh gục bởi cái lạnh và thế là Chử Cù Vân ngã bệnh, cơn ốm nặng nhanh chóng vắt kiệt chút sức lực cuối cùng của ông lão. Chử Đồng Tử ngồi bên ổ rơm, giữ chặt bàn tay gầy guộc, lạnh ngắt của cha. Ông Cù Vân nằm thoi thóp, hơi thở đứt quãng. Ông cố mở mắt, nhìn con trai, ánh mắt đầy lưu luyến. Còn, Giọng ông yếu ớt, thều thào. cha chắc không qua khỏi, con phải giữ lại chiếc khố, đừng chôn theo cha. Chữ Đồng Tử bật khóc nức nở, nước mắt rơi lã chã. Chàng lắc mạnh đầu. Không, cha đừng nói vậy. Chàng nghẹn ngào. Con không cần, con chỉ cần cha thôi. Cha phải cố lên. Chử Cù Vân cố lắc đầu, hơi thở nặng nhọc hơn. Phải giữ lại, để mà sống, hứa với cha. Lời nói chưa dứt, bàn tay ông buông thõng. Chử Cù Vân đã trút hơi thở cuối cùng. Cha ơi, đừng đi mà cha ơi. Không, không. Tiếng kêu xé lòng của chữ Đồng Tử vang lên thê lương giữa túp lều trống vắng. Chàng gục xuống bên thi hài cha, đau đớn tột cùng. Trời dần tối, chữ Đồng Tử ngồi bất động. Chàng nhìn thi hài lạnh lẽo của cha, rồi lại nhìn xuống chiếc khố đang mặc trên người mình. Lời dặn dò cuối cùng của cha vẫn còn văng vẳng, nhưng tấm lòng hiếu thảo không cho phép chàng để cha mình ra đi trong cảnh trần trụi. Sau một hồi lâu, chữ Đồng Tử lặng lẽ đứng dậy. Chàng kiên quyết cởi tấm khố duy nhất trên người mình ra, cẩn thận quấn quanh thân thể người cha quá cố. Sáng hôm sau, chàng đưa cha đến một bãi đất cao ven sông. Sau khi tự tay chôn cất cha xong, chữ Đồng Tử đứng trước nấm mồ mới đắp, mình trần giữa trời đất. Từ ngày đó, chàng không còn mảnh vải che thân. Để kiếm sống và để tránh sự dị nghị của người đời, ban ngày chàng phải ngâm mình dưới làn nước sông Hồng, mò tôm cá, đợi đến đêm khuya mới dám lên bờ. Thuyền rồng du xuân. Trái ngược hẳn với cảnh nghèo khó ở làng Trử Xá, tại kinh đô Phong Châu, cung điện của vua Hùng thứ 18 nguy nga, tráng lệ. Trong chính điện, vua Hùng nhìn ái nữ của mình, mỹ nương Tiên Dung, bằng ánh mắt trìu mến. Tiên Dung đang ở độ tuổi xuân thì dung mạo xinh đẹp, tính tình lại phóng khoáng, yêu đời. Nàng là một trong hai người con gái được vua yêu chiều nhất. Vua Hùng cất giọng ôn tồn. Tiên Dung, con cũng đã đến tuổi cập kê. Ta thấy trong triều có nhiều bậc tuấn kiệt, con nên chọn lấy một phò mã. Tiên Dung mỉm cười, bước đến bên cạnh vua cha, giọng nũng nịu nhưng cũng đầy kiên quyết. Thưa phụ vương, nhi nữ chưa muốn nghĩ đến chuyện phu thê. Lòng con chỉ mong được đi du ngoạn khắp nơi, ngắm nhìn giang sơn gấm vóc của nước ta. Xin phụ vương hãy cho con được toại nguyện. Nhìn cô con gái yêu, vua Hùng không nỡ từ chối. Ông vốn rất cưng chiều Tiên Dung, mọi mong muốn của công chúa, ông đều chấp thuận. Vua Hùng gật đầu bật cười. Được rồi. Nếu con đã muốn vậy, ta chuẩn bị thuyền rồng cho con đi du ngoạn. Niềm vui rạng rỡ trên khuôn mặt Tiên Dung.
nàng cúi đầu tạ ơn cha. Vài ngày sau, một đoàn thuyền rồng lộng lẫy, cờ hoa rực rỡ, xuất phát từ bến Phong Châu xuôi theo dòng sông Hồng. Tiếng nhạc, tiếng sáo du dương vang vọng cả một khúc sông. Trên chiếc thuyền lớn nhất, lầu son gác tía, công chúa Tiên Dung vui vẻ tựa mạn thuyền, ngắm nhìn cảnh vật trù phú của làng mạc đôi bờ lướt qua. Cuộc gặp gỡ định mệnh. Khi mặt trời bắt đầu ngả về phía tây, nhuộm vàng mặt sông, đoàn thuyền rồng tiến đến một bãi cát rộng ven sông, cảnh vật nên thơ, vắng vẻ. Nơi đây sau được gọi là bãi tự nhiên. Mị nương Tiên Dung, vốn yêu thích cảnh đẹp, lập tức bị thu hút. Nàng ra lệnh cho đoàn thuyền. Dừng thuyền, nơi đây phong cảnh hữu tình, ta muốn lên bãi dạo chơi và tắm mát. Lệnh vừa ban ra, tiếng chiêng trống lập tức vang lên rộn rã, báo hiệu đoàn thuyền sắp cập bến. Cách đó không xa, Trử Đồng Tử đang cặm cụi mò hến dưới làn nước mấp mé. Nghe tiếng nhạc, tiếng người ồn ào, chàng ngẩng đầu lên và kinh hãi tột độ khi thấy cả một đoàn thuyền rồng lộng lẫy đang tiến thẳng về phía mình. Chàng biết đây là thuyền của bậc vua chúa, quý tộc. Nếu bị phát hiện trong tình trạng trần trụi thế này, chàng chắc chắn sẽ mang trọng tội. Hoảng sợ, Trử Đồng Tử vội vàng chạy lên bãi cát, tìm chỗ trốn. Thấy một lùm lau thưa, chàng dùng hết sức bình sinh, bới cát thật nhanh, tự vùi lấp thân mình vào trong đống cát, chỉ mong đoàn người đi qua mà không ai phát hiện. Vài phút sau, một tốp thị nữ nhanh nhẹn chạy lên bãi, mang theo lụa là họ đi thẳng đến chỗ lùm lau, nơi Trử Đồng Tử vừa ẩn mình, vì cho rằng đây là nơi kín đáo nhất. Họ nhanh chóng cắm cọc và giăng màn lụa quây lại, không hề hay biết có một người đang nằm run rẩy ngay bên dưới lớp cát. Tiên Dung, theo sau là các thị nữ hầu cận, ung dung bước vào trong màn tre. Nàng trút bỏ xiêm y lộng lẫy. Một thị nữ bắt đầu múc nước sông trong vắt dội lên thân thể ngọc ngà của công chúa. Nước chảy, xối mạnh xuống bãi cát. Lớp cát mỏng phủ trên người Trử Đồng Tử bắt đầu trôi đi. Dòng nước dội thêm vài gáo nữa. Và rồi, trong sự ngỡ ngàng tột độ, trước mắt công chúa Tiên Dung, một thân hình nam giới trần trụi hiện ra từ dưới lòng cát. Tiên Dung kinh hãi, hét lên một tiếng thất thanh, vội lấy lụa che thân. Trử Đồng Tử còn kinh hoàng hơn, chàng nằm im bất động, toàn thân run rẩy, mặt úp xuống cát, không dám ngẩng đầu lên, chỉ chờ đợi sự trừng phạt. Kết duyên. Nghe tiếng hét của công chúa, các thị nữ và lính canh bên ngoài vội vàng xô vào. Mị nương, tiểu tỳ nghe có tiếng hét, mị nương có bị kinh động không? Họ lập tức dừng lại khi thấy một người đàn ông trần trụi đang nằm phủ phục trên cát. Trử Đồng Tử run lên, úp mặt xuống, không dám nhúc nhích, tin chắc rằng mình sắp chết. Mị nương Tiên Dung, sau giây phút hoảng hốt ban đầu, đã kịp trấn tĩnh. Nàng vẫy tay ra hiệu cho đám thị nữ lui ra, giữ một khoảng cách. Nàng nhìn kỹ người đàn ông đang run sợ dưới chân mình. Ngươi là ai? Vì sao lại ở đây? Giọng Tiên Dung vẫn còn chút ngạc nhiên, nhưng đã bình tĩnh trở lại. Trử Đồng Tử, mặt vẫn không dám ngẩng lên, lắp bắp trả lời. Giọng chàng đầy sợ hãi. Bẩm công chúa, thần tên Trử Đồng Tử, nhà ở làng Trử Xá, thần không dám mạo phạm công chúa. Ngẩng mặt lên. Tiên Dung ra lệnh. Nói rõ sự tình. Tại sao ngươi lại trần trụi và trốn ở đây? Trử Đồng Tử run rẩy ngẩng đầu, nhưng ánh mắt vẫn nhìn xuống đất. Chàng kể lại toàn bộ câu chuyện của mình, giọng nói đứt quãng vì xúc động và sợ hãi. Thưa công chúa, nhà thần nghèo lắm, chỉ có 2 cha con. Mới đây, cha thần ốm nặng qua đời. Trước khi mất, ông dặn thần giữ lại chiếc khố duy nhất để sống, nhưng thần không nỡ để cha ra đi trần trụi, nên thần đã dùng nó để liệm cha. Từ đó, thần không còn mảnh vải che thân, ban ngày phải ngâm mình dưới nước mò cá, tối mới dám lên bờ. Hôm nay, nghe tiếng chiên trống, thấy thuyền rồng, thần quá hoảng sợ, không biết làm sao, nên mới liều mình bới cát vùi thân để trốn. Xin công chúa tha cho tội chết. Nói xong, Trử Đồng Tử lại dập đầu lạy liên tục. Cả đám thị nữ xung quanh đều sững sờ. Công chúa Tiên Dung im lặng. Nàng nhìn Trử Đồng Tử, lòng trào dâng một cảm xúc kỳ lạ. Nàng vô cùng cảm động trước tấm lòng hiếu thảo của chàng trai nghèo. Nàng nhìn lên trời, rồi lại nhìn xuống người đàn ông trước mặt. Nàng tin rằng việc mình dội nước làm lộ ra chàng trai trong tình cảnh này không thể là ngẫu nhiên. Sau một hồi suy nghĩ, Tiên Dung cất giọng dõng dạc, đầy quyết đoán. Việc ta và ngươi gặp nhau như thế này, ắt không phải là sự tình cờ.
đây chính là nhân duyên do trời sắp đặt. Nàng quay sang nhìn đám thị nữ, tuyên bố một câu khiến tất cả mọi người có mặt đều kinh ngạc. Ta quyết định sẽ kết duyên cùng người này. Chử đồng tử ngơ ngác, ngẩng phát đầu lên nhìn công chúa, không tin vào tai mình. Đám thị nữ xôn xao. Mị nương người nói sao? Tiên Dung không để ai kịp phản đối. Mau, mang quần áo gấm vóc ra đây cho phò mã thay. Các thị nữ, dù vô cùng bối rối, vẫn không dám cãi lệnh. Họ vội vàng mang những bộ y phục lộng lẫy nhất đến cho chữ đồng tử. Chàng trai nghèo lúng túng được đưa đi tắm rửa sạch sẽ và mặc lên mình bộ quần áo vương giả. Ngay tối hôm đó, một buổi tiệc cưới linh đình được tổ chức ngay trên thuyền rồng. Giữa tiếng nhạc và ánh đèn hoa rực rỡ, chữ đồng tử vẫn còn ngỡ như đang trong mơ, ngồi bên cạnh Mị nương Tiên Dung. Toàn bộ đoàn tùy tùng, lính tráng đều mang vẻ mặt ngỡ ngàng, nhưng mệnh lệnh của Mị nương đã ban, không ai dám bàn tán. Đoàn thuyền rồng tiếp tục xuôi dòng, mang theo cả vị phò mã mới của Mị nương. Vua Hùng nổi giận. Tin tức về đám cưới vội vã trên sông cuối cùng cũng vượt hàng trăm dặm, bay về kinh đô Phong Châu. Tại điện Cửu Trùng, vua Hùng thứ 18 đang cùng bá quan văn võ bàn việc triều chính. Không khí đang trang nghiêm thì một tên lính truyền tin hớt hải chạy vào, mặt cắt không còn giọt máu. Hắn quỳ rạp xuống, thở không ra hơi. Muôn tâu bệ hạ, có tin khẩn cấp từ đoàn thuyền của Mị nương à? Vua Hùng cau mày, sự hoảng hốt của tên lính khiến ông có dự cảm không lành. Có chuyện gì mà ngươi thất thố đến vậy? Mị nương Tiên Dung xảy ra chuyện gì sao? Tên lính dập đầu giọng run rẩy. Vâng bệ hạ, Mị nương vẫn bình an. Chỉ là trên đường du ngoạn tại bãi tự nhiên, Mị nương đã kết hôn rồi à? Vua Hùng ngạc nhiên, nhưng rồi bật cười. Chuyện tốt, con gái trẫm cuối cùng cũng chịu chọn phò mã. Là con cháu nhà ai? Dòng dõi thế nào? Sao không về kinh bẩm báo mà lại vội vàng vậy? Tên lính nuốt khan, mồ hôi ướt đẫm lưng áo. Phò mã là một người dân trài nghèo, tên chữ đồng tử. Nghe nói Mị nương gặp người này trong tình cảnh trần trụi, nên cho là duyên trời và tổ chức hôn lễ ngay trên thuyền. Tiếng cười của vua Hùng tắt lịm, cả triều đình đang xôn xao bỗng chốc im phăng phắc. Nhà vua sững người trong giây lát, ông không tin vào tai mình. Ngươi nói cái gì? Vâng, đó là sự thật, cả đoàn tùy tùng đều chứng kiến à? Hỗn trược. Vua Hùng đập mạnh tay xuống ngai vàng, cơn thịnh nộ bùng lên dữ dội, mặt ông đỏ bừng, râu tóc dựng đứng. Nghịch nữ, nó dám lấy một thằng dân trài nghèo hèn, không một mảnh vải che thân. Nó coi thể diện hoàng gia ra cái gì? Đây là một sự sỉ nhục, ô nhục cho cả triều đại này. Bên dưới, các quan đại thần bắt đầu xì xào bàn tán. Trời đất ơi, Mị nương sao lại hành động hồ đồ vậy? Lấy một kẻ ăn mày, thật không thể chấp nhận được. Thể diện quốc gia biết để đâu. Tiếng xì xào càng làm vua Hùng thêm tức giận. Ông đứng phắt dậy, đi lại trên điện, tay nắm chặt. Đã không chịu chọn phò mã trong triều, giờ lại rước về một kẻ hạ tiện. Nó không còn coi trẫm là cha, không nghĩ tới thể diện của hoàng tộc. Ông dừng lại, chỉ tay về phía cửa điện, giọng nói đanh thép, lạnh lùng. Truyền lệnh của trẫm, kể từ hôm nay, Tiên Dung không còn là con gái của trẫm, tước bỏ mọi danh hiệu Mị nương, cấm tiệt, nó không bao giờ được phép quay trở về cung điện này. Cấm. Lệnh vua ban ra như sét đánh. Tên lính truyền tin dập đầu lạy, vội vàng lui ra. Cả triều đình đứng im, không một ai dám cất lời can gián trước cơn thịnh nộ long trời lở đất của nhà vua. Vùng đất phồn vinh. Tin dữ từ kinh thành Phong Châu cuối cùng cũng đến được đoàn thuyền. Sứ giả mang theo chiếu chỉ của vua Hùng, tuyên đọc lệnh tước bỏ danh hiệu và cấm cửa Mị nương. Tiên Dung đón nhận chiếu chỉ, gương mặt xinh đẹp tái đi vì đau buồn. Nàng đứng lặng bên mạn thuyền, nhìn về phía kinh đô xa xôi. Chữ đồng tử bước đến, nhẹ nhàng nắm lấy tay vợ, lòng đầy áy náy. Phu nhân, là lỗi của ta. Chàng khẽ nói. Là ta đã liên lụy đến nàng. Tiên Dung quay lại, lắc đầu. Nàng đã lấy lại được sự bình tĩnh, ánh mắt ánh lên vẻ kiên định. Phu quân, đừng nói vậy. Duyên trời đã định, thiếp không bao giờ hối hận. Phụ vương đã nổi giận, chúng ta không thể trở về. Chúng ta sẽ tự mình lập nghiệp, ngay tại mảnh đất này. Nói rồi, nàng ra lệnh cho thuyền cập vào một bãi đất rộng ven sông, thuộc vùng Khoái Châu. Hai vợ chồng từ biệt đoàn tùy tùng, bắt đầu cuộc sống mới chỉ với hai bàn tay trắng và một ít vốn liếng còn lại. Họ dùng gỗ và lau sậy,
dựng tạm một quán nước nhỏ ven sông để làm nơi trú chân và buôn bán nhỏ lẻ. Trừ đồng tử, với sức vóc của mình, đảm nhận việc gánh nước, bổ củi. Tiên Dung, dù xuất thân lá ngọc cành vàng, cũng không nề hà việc nhóm bếp, nấu nước, mời chào khách. Quán nước nằm ở vị trí thuận lợi, dần dần có nhiều thuyền buôn ghé lại nghỉ chân. Thấy hai vợ chồng phúc hậu, thật thà, họ bắt đầu trao đổi hàng hóa. Một thương nhân góp ý. Ông bà chủ, bến sông này quả là nơi đắc địa. Chúng tôi thường xuyên qua lại, nếu ở đây có một nơi trao đổi hàng hóa, buôn bán lớn thì tiện lợi biết mấy. Tiên Dung lập tức nhận ra cơ hội. Bằng sự thông tuệ của một nàng mỹ nương và tư chất nhanh nhạy, nàng bàn với chồng. Phu quân, lời khách nói rất phải. Chúng ta hãy dùng số vốn còn lại, thu mua hàng hóa và bán lại cho các thuyền buôn. Chữ đồng tử hoàn toàn tin tưởng vợ. Mọi việc đều nghe theo phu nhân. Từ đó, quán nước nhỏ dần được mở rộng. Họ dựng thêm kho bãi. Tiên Dung lo việc sổ sách và giao thương. Chữ đồng tử lo việc bốc vác, vận chuyển và tạo dựng lòng tin với các thương nhân. Tiếng lành đồn xa, các thuyền buôn trong và ngoài nước bắt đầu tụ họp về bến chợ của vợ chồng Trừ đồng tử ngày một đông. Dân chúng các làng lân cận cũng mang nông sản, thổ cẩm đến trao đổi. Thời gian trôi qua, bãi đất hoang sơ ngày nào đã biến thành một trung tâm giao thương sầm uất bậc nhất. Nhà cửa mọc lên san sát, trên bến dưới thuyền tấp nập kẻ mua người bán. Vợ chồng Chữ đồng tử và Tiên Dung trở nên vô cùng giàu có. Tuy vậy, họ vẫn sống nhân hậu, thường xuyên giúp đỡ dân nghèo trong vùng, vì thế được người dân khắp nơi yêu mến và kính trọng, gọi họ là ông bà Trừ. Hành trình tầm đạo. Cuộc sống tại bến chợ ngày càng giàu có, của cải chất chồng như núi, nhưng Tiên Dung, với cốt cách của một mỹ nương, vẫn cảm thấy thiếu một điều gì đó sâu xa hơn. Một tối, khi hai vợ chồng cùng ngắm trăng trên lầu, bà nói với Chữ đồng tử. Phu quân, chúng ta bây giờ vật chất không thiếu thứ gì, nhưng thiếp nghĩ tiền bạc của cải rồi cũng là vật ngoài thân. Thiếp mong phu quân không chỉ là một thương nhân giàu có, mà còn là người có học thức, hiểu biết sâu rộng về lẽ đời. Chữ đồng tử nhìn vợ, gật đầu. Ta hiểu ý phu nhân, vậy theo nàng, ta nên làm gì? Tiên Dung đáp. Hay là phu quân hãy chuẩn bị một thuyền buôn lớn, nhân chuyến đi giao thương, hãy đi xa hơn nữa, đến những vùng đất lạ ở nước ngoài để học hỏi thêm điều hay lẽ phải của thiên hạ, mở mang tầm mắt. Chữ đồng tử vốn rất trân trọng trí tuệ của vợ, lập tức đồng ý. Chàng chuẩn bị một chiếc thuyền lớn, chất đầy hàng hóa, từ biệt Tiên Dung và đoàn thủy thủ bắt đầu một hành trình mới. Thuyền buôn đi qua nhiều vùng biển. Một hôm, thuyền ghé vào một hòn đảo có ngọn núi cao sừng sững, mây mù bao phủ, tên là Quỳnh Viên. Nghe người dân địa phương đồn rằng trên núi có một vị đạo sĩ tên Phật Quang tu hành đã đắc đạo, Chữ đồng tử trong lòng bỗng thấy tò mò, liền giao việc buôn bán cho người coi sóc, một mình tìm đường lên núi. Vượt qua nhiều lớp sương mù và vách đá, chàng tìm thấy một am nhỏ. Trước am, một vị đạo sĩ râu tóc bạc phơ đang ngồi thiền trên một phiến đá lớn, xung quanh là cảnh vật u tịch. Chữ đồng tử bước tới, chắp tay vái. Còn là Chữ đồng tử, một thương nhân đi qua đây, mạo muội xin được thỉnh giáo đạo trưởng. Đạo sĩ Phật Quang từ từ mở mắt, ánh nhìn sâu thẳm, hiền từ. Ông nói. Người đời tìm đến ta, kẻ cầu danh, người cầu lợi. Ngươi thân là thương nhân giàu có, tìm ta để cầu điều gì? Chữ đồng tử thành khẩn. Bẩm đạo trưởng, con tuy giàu có về vật chất nhưng cảm thấy tâm mình vẫn trống rỗng. Con muốn học đạo, xin đạo trưởng khai sáng cho con về ý nghĩa của kiếp người. Đạo sĩ Phật Quang nhìn Chữ đồng tử một hồi lâu rồi gật đầu. Hữu duyên, nếu con đã quyết tâm, vậy hãy ở lại đây. Chữ đồng tử lập tức đồng ý. Chàng gác lại mọi chuyện buôn bán, ở lại am nhỏ trên núi Quỳnh Viên. Hàng ngày, chàng gánh nước, bổ củi, quét sân, tối đến lại ngồi nghe đạo sĩ Phật Quang giảng giải về lẽ vô thường, về lòng từ bi và con đường giải thoát khỏi những khổ ải trần gian. Chữ đồng tử vốn có tâm căn, lại hiếu học, nên nhanh chóng giác ngộ được nhiều điều. Sau một thời gian tu học, thấy Chữ đồng tử đã lĩnh hội được giáo lý, đạo sĩ Phật Quang gọi chàng đến bảo. Đạo ở tại tâm, không nhất thiết phải ở trên núi. Con đã hiểu rõ, này có thể trở về với trần thế. Ta không có gì quý giá tặng con, chỉ có hai vật mọn này. Đạo sĩ đưa cho Chữ đồng tử một cây gậy tre mộc mạc và một chiếc nón lá đã cũ. Chữ đồng tử ngạc nhiên. Thưa sư phụ, đây là vật thần thông. Đạo sĩ Phật Quang giải thích.
Chúng sẽ giúp đỡ vợ chồng con trong lúc cần thiết nhất. Hãy nhớ, chỉ dùng chúng vào việc thiện. Chữ đồng tử khấu đầu lạy tạ ân sư, cẩn thận nhận lấy cây gậy và chiếc nón lá, rồi xuống núi, ra thuyền trở về quê hương. Vợ chồng đồng lòng. Chiếc thuyền buôn lớn của chữ đồng tử cập bến trở về trong sự mong đợi của Tiên Dung. Nàng vội vã ra tận bến đón chồng. Tuy nhiên, Tiên Dung không khỏi ngạc nhiên. Chuyến đi này, phu quân của nàng trở về với một dáng vẻ hoàn toàn khác. Chàng không còn vẻ tất bật của một thương nhân, mà thay vào đó là phong thái, ung dung, thanh thản. Và quan trọng hơn, toàn bộ hàng hóa, vàng bạc trên thuyền đều không còn, chữ đồng tử lên bờ, tay chỉ cầm một cây gậy tre và một chiếc nón lá cũ. Phu quân chàng đã về. Tiên Dung bước tới, vội hỏi. Nhưng chuyến đi thế nào? Sao hàng hóa không còn, mà chàng chỉ mang theo những vật này? Chữ đồng tử mỉm cười hiền hậu, nhìn vợ bằng ánh mắt ấm áp. Phu nhân, ta đã về. Ta đã dùng hết số hàng hóa đó để đổi lấy một thứ quý giá hơn vạn lần. Hai vợ chồng trở về ngôi nhà khang trang giữa bến chợ. Chữ đồng tử không nói gì về việc buôn bán, chàng chỉ chậm rãi kể lại cuộc kỳ ngộ trên núi Quỳnh Viên, về đạo sĩ Phật Quang và những giáo lý sâu xa mà chàng đã được khai sáng. Chàng nói, Phu nhân, ta đã hiểu ra, tất cả sự giàu có, tiền tài, địa vị mà chúng ta đang có, thực chất chỉ là hư ảo, là gánh nặng của kiếp người. Nó mang lại lo âu và cũng sẽ tan biến như mây khói. chàng giơ cây gậy và chiếc nón lên. Tài sản lớn nhất mà ta thu được từ chuyến đi này chính là đây. Sư phụ nói chúng là vật thần thông, nhưng quan trọng hơn, ta đã tìm thấy con đường đạo. Tiên Dung chăm chú lắng nghe từng lời của chồng. Nàng vốn có cốt cách hơn người, không màng danh lợi, chỉ theo chồng lập nghiệp để có cuộc sống tự do. Nghe những lời của chữ đồng tử, tâm trí nàng bỗng bừng sáng. Nàng không hề tiếc nuối số của cải đã mất, ngược lại, nàng cảm thấy một sự thanh thản chưa từng có. Nàng mỉm cười, ánh mắt đầy đồng cảm. Phu quân, cuối cùng chàng đã tìm thấy điều mà bấy lâu nay thiếp cũng luôn trăn trở. Nếu đã nhận ra của cải là phù du, chúng ta còn níu giữ chốn phồn hoa này làm gì nữa? Bà đứng dậy, nắm lấy tay chồng, giọng nói kiên quyết. Thiếp nguyện cùng phu quân từ bỏ tất cả. Ngày mai, chúng ta sẽ đem hết tài sản còn lại phân phát cho dân nghèo trong vùng. Sau đó, vợ chồng ta sẽ cùng nhau lên đường tu hành, dùng những gì đã học được để giúp đỡ thế nhân. Chữ đồng tử vô cùng xúc động. Chàng biết mình đã tìm được người bạn đời, bạn đạo thật sự. Ngày hôm sau, cả bến chợ sầm uất xôn xao. Ông bà Trử nổi tiếng giàu có bỗng mở toang kho lẫm, gọi tất cả dân nghèo đến và phân phát hết sạch gia tài. Sau khi không còn gì vướng bận, chữ đồng tử và Tiên Dung thay trang phục vải bố đơn sơ. Chàng cầm cây gậy, nàng đội chiếc nón. Họ nhìn nhau mỉm cười, tay trong tay, rời khỏi cơ ngơi lộng lẫy mà mình đã gầy dựng, thong dong bước đi trên con đường tầm đạo, cứu giúp người nghèo. Phép màu ở đầm Dạ Trạch. Họ tiếp tục cuộc hành trình, đi qua nhiều làng mạc. Một buổi chiều, cả hai đến một bãi bồi ven sông rộng lớn, hoang vắng, lau sậy mọc tùm. Nơi đây sau này được gọi là đầm Dạ Trạch. Mặt trời đã lặn hẳn, màn đêm buông xuống, không khí se lạnh, xung quanh không một bóng người, không một mái nhà để xin tá túc. Tiên Dung, sau một ngày dài đi bộ, đã thấm mệt. Bà nhìn chồng. Phu quân, trời đã tối mịt mà không tìm được nơi tá túc. Chúng ta làm sao đây? Chữ đồng tử nhìn quanh, rồi mỉm cười bình thản. Chàng nhớ đến món bảo vật mà sư phụ đã trao. Chàng cầm cây gậy tre trên tay, cắm thẳng xuống bãi cát. Sau đó, chàng lấy chiếc nón lá, cẩn thận úp lên đầu cây gậy. Chàng quay sang Tiên Dung. Phu nhân, chúng ta tạm nghỉ ở đây. Tiên Dung gật đầu, hoàn toàn tin tưởng chồng. Cả hai cùng bước tới, ngồi xuống bên dưới túp lều được tạo thành từ cây gậy và chiếc nón lá. Kỳ lạ thay, không gian bên dưới chiếc nón dường như đủ rộng để cả hai ngồi thiền một cách thoải mái. Đêm khuya, khi hai vợ chồng đang nhập định, một ánh sáng vàng rực rỡ bỗng lóe lên từ cây gậy và chiếc nón. Ánh sáng càng lúc càng mạnh, lan rộng ra, bao trùm cả bãi cát hoang vu. Sáng hôm sau, khi những tia nắng đầu tiên chiếu rọi, Tiên Dung và chữ đồng tử mở mắt. Cảnh tượng trước mắt khiến cả hai sững sờ. Bãi cát hoang vu đêm qua đã hoàn toàn biến mất. Thay vào đó, ngay tại nơi họ nghỉ chân, một tòa thành quách nguy nga, một cung điện tráng lệ, lầu son gác tía, tường cao hào sâu, hiện ra lộng lẫy. Bên trong tòa thành,
Quân lính mặc áo giáp sáng ngời đang đi tuần tra nghiêm cẩn. Người hầu, thị nữ tấp nập qua lại, thấy hai vợ chồng tỉnh giấc liền đồng loạt cúi đầu cung kính. Chủ nhân, phu nhân đã dậy. Tin tức về tòa thành bằng vàng xuất hiện chỉ sau một đêm lan truyền đi với tốc độ chóng mặt. Dân chúng các vùng lân cận kéo đến xem, ai nấy đều kinh ngạc. Thấy chữ Đồng Tử và Tiên Dung dung mạo phi phàm, phong thái thánh thiện, ngồi trong cung điện, họ tin rằng đây là bậc thánh nhân giáng trần. Đám đông reo hò, quỳ lạy, họ vui mừng mang theo nông sản, sản vật, vàng bạc đến dâng nộp, xin được làm thần dân của vương quốc mới. Chữ Đồng Tử và Tiên Dung mở lòng đón nhận họ. Chỉ trong một thời gian rất ngắn, bãi Dạ Trạch hoang vu bỗng chốc biến thành một khu đô thị sầm uất, trên bến dưới thuyền, tấp nập kẻ qua người lại, phồn thịnh hệt như một vương quốc riêng. Sự hiểu lầm của triều đình. Tin tức về một vương quốc mọc lên sau một đêm tại đầm Dạ Trạch, với thành quách bằng vàng và quân lính chỉnh tề, nhanh chóng lan truyền như một cơn địa chấn, và không lâu sau đã bay về đến kinh đô Phong Châu. Tại điện Cửu Trùng, không khí một lần nữa trở nên căng thẳng. Vua Hùng đang ngự trên ngai vàng, vẻ mặt đăm chiêu. Một vị quan giám sát hớt hải chạy vào, dâng lên một cuộn tấu biểu. Muôn tâu bệ hạ, có tin tức khẩn cấp từ vùng Khoái Châu. Vua Hùng cau mày. Kể từ khi Tiên Dung bị đuổi đi, ông đã không muốn nghe thêm bất cứ điều gì từ vùng đất đó. Lại có chuyện gì? Vị quan run rẩy. Bẩm bệ hạ, dân chúng các nơi đang đồn rằng vợ chồng Tiên Dung và Chử Đồng Tử đã dùng yêu thuật, hô mưa gọi gió, chỉ trong một đêm đã xây dựng cả một tòa thành quách, cung điện nguy nga tại bãi Dạ Trạch. Vua Hùng chưa kịp phản ứng thì một vị quan võ lão thành, mặt đầy vẻ lo âu, bước ra khỏi hàng, quỳ xuống. Thưa bệ hạ, sự việc còn nghiêm trọng hơn thế. Thần vừa nhận được mật báo, chúng không chỉ xây thành, mà còn đang chiêu mộ binh mã, tích trữ lương thảo, tự lập triều đình riêng. Dân chúng u mê, lầm tưởng chúng là thần thánh nên đã ùn kéo đến xin làm thần dân, dâng nộp của cải. Đây rõ ràng là hành vi tụ tập bè đảng, xây dựng căn cứ. Thần e rằng chúng có ý đồ mưu phản. Hai chữ mưu phản đánh thẳng vào tai vua Hùng. Cả triều đình lập tức xôn xao bàn tán. Trời đất, dám tự lập quốc gia riêng sao? Quá là đại nghịch bất đạo. Nếu không dịp sớm, ắt để lại hậu họa khôn lường. Vua Hùng im lặng, nỗi thất vọng về đứa con gái lần trước giờ biến thành một cơn thịnh nộ khác. Lần trước là nỗi sỉ nhục hoàng tộc, lần này là sự uy hiếp trực tiếp đến ngai vàng và xã tắc. Gương mặt nhà vua đỏ bừng, ông nghiến răng. Được lắm, lần trước làm ô nhục hoàng gia, trẫm đã tha cho chúng một con đường sống. Lần này, chúng dám ngang nhiên tụ binh lập quốc ngay trên lãnh thổ của trẫm. Đây là tội khi quân không thể dung thứ. Vua Hùng đứng phắt dậy, rút thanh bảo kiếm bên cạnh ngai, chỉ thẳng ra cửa điện. Truyền lệnh cho đại tướng quân, lập tức điểm binh, cử ngay một đạo đại binh tinh nhuệ nhất, tiến thẳng về Dạ Trạch. Phải san bằng cái vương quốc đó cho ta, bắt sống cả hai đứa nghịch tặc về đây trị tội. Vị đại tướng quân bước ra, quỳ xuống nhận lệnh, giọng dõng dạc. Thần tuân chỉ, thần xin xuất quân ngay lập tức, thề không trừ được mầm mống phản loạn, không trở về triều. Một lát sau, từ cổng thành Phong Châu, tiếng trống trận vang lên rung chuyển mặt đất, cờ xí rợp trời, gươm giáo sáng lòa. Từng đoàn quân lính áo giáp chỉnh tề, sát khí đằng đằng, rầm rộ kéo về hướng đầm Dạ Trạch. Hóa thánh. Khi màn đêm đặc quánh bao trùm đầm Dạ Trạch, đạo quân tiên phong của triều đình, dẫn đầu bởi vị đại tướng quân, đã đến nơi. Trước mắt họ, tòa thành kỳ lạ đứng sừng sững, phát ra ánh sáng vàng nhạt huyền ảo. Hàng ngàn binh sĩ lập tức dàn trận theo lệnh, tiếng gươm giáo va vào nhau loảng xoảng, tiếng hò hét ra lệnh vang vọng cả một vùng. Cung thủ dương cung, bộ binh cầm khiên, từng lớp quân bao vây chặt cứng bốn mặt thành, không để một kẽ hở. Vị đại tướng quân rút bảo kiếm, chỉ thẳng về phía cổng thành giọng đanh thép. Tất cả vào vị trí, chuẩn bị công phá, bất cứ kẻ nào trong thành dám chống cự, giết không tha. Bên ngoài, sát khí ngùn ngụt, nhưng trái ngược hoàn toàn, bên trong tòa thành lại tĩnh lặng như tờ. Không một tiếng chống trận đáp trả, không một ngọn đuốc, không một bóng quân lính nào trên vọng gác. Tại chính điện, Chử Đồng Tử và Tiên Dung, trong bộ y phục tu hành, đang ngồi đối diện nhau, hai mắt nhắm nghiền, bình thản nhập định. Phía sau họ, hàng ngàn thần dân cũng đang quỳ ngồi, chắp tay cầu nguyện. Gương mặt ai nấy đều toát lên vẻ thanh thản, không một chút sợ hãi. Họ đã được Chử Đồng Tử và Tiên Dung giảng giải về đạo, tâm trí đã không còn vướng bận sự sống hay cái chết. Tiên Dung khẽ mở mắt,
giọng bình thản giữa không gian tĩnh mịch. Phu quân, dường như kiếp nạn của chúng ta đã đến. Chữ đồng tử vẫn nhắm mắt, một nụ cười nhẹ thoáng trên môi. Phu nhân đừng lo, đây không phải kiếp nạn, đây là con đường đạo mà sư phụ đã chỉ. Mọi sự là do trời định, chúng ta chỉ cần thuận theo tự nhiên. Nói rồi, cả hai lại chìm vào tĩnh lặng sâu thẳm. Bên ngoài, vị đại tướng quân thấy trong thành im ắng một cách kỳ lạ, lòng dấy lên một chút nghi hoặc, nhưng quân lệnh đã ban. Ông giơ cao ngọn đuốc, chuẩn bị phất xuống ra hiệu. Tấn công. Đúng vào khoảnh khắc ngọn đuốc vung xuống, trời đất bỗng nhiên nổi cơn thịnh nộ. Một trận cuồng phong từ đâu ập tới, gió gào thét dữ dội, cuốn theo cát bụi bay mù mịt, khiến binh lính triều đình không thể mở mắt. Mây đen kịt từ bốn phương tám hướng kéo về, che phủ toàn bộ bầu trời, không gian tối đen như mực. Vị đại tướng quân hoảng hốt hét lên. Cẩn thận có biến. Giữa lúc hỗn loạn tột độ, một luồng sáng vàng rực rỡ, tinh khiết, bỗng phá tan màn đêm, bắn thẳng từ trung tâm tòa thành lên bầu trời. Toàn thể đạo quân triều đình sững sờ. Họ kinh hãi, nhìn thấy một cảnh tượng không thể tin nổi, tòa thành Quách, cung điện nguy nga, đang từ từ nhấc bổng lên khỏi mặt đất, bay lơ lửng giữa không trung, tỏa ra ánh hào quang chói lọi. Họ nhìn thấy rõ chữ đồng tử và Tiên Dung đang ngồi trên đài sen, tay chắp trước ngực. Toàn bộ người dân, nhà cửa và cả tòa thành của họ đều đang theo luồng sáng vàng đó, bay vút lên trời cao, xuyên qua tầng mây đen. Ánh sáng đi đến đâu, mây mù tan ra đến đó, để lộ bầu trời sao trong vắt. Gió ngừng thổi, sự im lặng tuyệt đối bao trùm. Vị đại tướng quân đánh rơi cả bảo kiếm. Toàn bộ binh lính, từ tướng đến quân, đều vứt bỏ vũ khí, đồng loạt quỳ rạp xuống đất, mặt cúi sát, dập đầu lại không ngừng về phía luồng sáng vừa biến mất. Thánh nhân hiện linh. Trời ơi, chúng ta đã dám mang quân đi đánh thánh nhân. Xin thánh nhân tha tội, xin thánh nhân tha tội. Tiếng khóc lóc, van vái vang vọng khắp bãi đất trống. Đầm nước và đền thờ. Khi bình minh ló dạng, màn sương đêm tan đi, đạo quân triều đình mới rụt rè đứng dậy. Họ nhìn về phía bãi đất nơi tòa thành vừa ngự trị đêm qua. Không còn dấu vết nào của một cung điện hay thành Quách. Trước mắt họ, trải dài đến tận chân trời, là một cái đầm nước mênh mông, tĩnh lặng, mặt nước phẳng như gương phản chiếu bầu trời xanh ngắt. Nơi tòa thành biến mất, nay chỉ còn là sóng nước. Đạo quân bàng hoàng, tin chắc rằng mình vừa chứng kiến một phép màu. Vị đại tướng quân lập tức hạ lệnh thu quân, tức tốc quay về triều bẩm báo. Tại điện Phong Châu, vua Hùng đang đứng ngồi không yên, chờ tin thắng trận. Khi thấy vị đại tướng quân cùng sứ giả trở về, mình mẩy lấm lem, nét mặt thất thần, nhà vua cau mày. Sao rồi? Đã dẹp yên đám phản loạn chưa? Bắt được 2 đứa nghịch tặc về đây chưa? Vị đại tướng quân bước tới, quỳ sụp xuống, toàn thân run rẩy, không dám ngẩng đầu. Muôn tâu bệ hạ, chúng thần thất bại rồi. Cái gì? Vua Hùng giận dữ. Một đạo đại binh tinh nhuệ mà không hạ nổi một đám dân ô hợp sao? Bẩm bệ hạ. Vị tướng dập đầu. Họ không phải là người phàm. Khi đại quân vừa bao vây, bỗng cuồng phong nổi lên, trời đất tối sầm. Giữa lúc đó, cả tòa thành của chúng, cùng với Tiên Dung, chữ đồng tử và toàn bộ dân chúng, đã hóa thành một vệt sáng vàng rực, bay thẳng lên trời. Vua Hùng sững sờ lảo đảo. Ngươi nói gì? Bay lên trời? Thiên binh vạn mã đều tận mắt chứng kiến, không thể sai được. Vị tướng tiếp lời, giọng đầy sợ hãi. Sáng nay, nơi tòa thành đó đã biến thành một cái đầm nước khổng lồ, không thấy đáy. Bệ hạ ơi, họ không phải mưu phản, họ đã đắc đạo thành tiên, thành thánh mất rồi. Vua Hùng đứng chết lặng, toàn bộ bá quan trong triều há hốc miệng, kinh ngạc. Nhà vua lúc này mới hiểu ra mọi chuyện. Ông hiểu sự hồ đồ của mình, sự nóng giận của mình đã 2 lần đẩy con gái và con rể vào đường cùng, và giờ đây, ông đã vĩnh viễn mất họ. Nỗi ân hận tột cùng trào dâng trong lòng vị vua già. Ông khuỵu xuống ngai vàng, nước mắt chảy dài. Ông đã hiểu lầm con gái mình. Sau một hồi lâu, nhà vua lấy lại sự trang nghiêm. Ông cất giọng, dù còn run rẩy nhưng đầy hối lỗi và kính cẩn. Người đâu? Truyền chỉ của trẫm. Tội của trẫm là đã không hiểu được con cái, dùng con mắt phàm tục mà nhìn bậc thánh nhân. Để chuộc lại lỗi lầm, hãy lập tức cho xây dựng miếu thờ Mị Nương Tiên Dung và phò mã chữ đồng tử ngay tại nơi họ hóa thánh. Cử hành đại lễ long trọng nhất để tạ tội với trời đất. Lệnh vua được ban ra. Cái đầm nước mênh mông từ đó được gọi là đầm Dạ Trạch. Ngôi miếu thờ được vua Hùng cho xây dựng đã trở thành một đền thờ lớn, khói hương nghi ngút 4 mùa. Và từ đó, người dân từ khắp nơi đổ về đây,
nay còn gọi là đền Đa Hòa hay đền Dạ Trạch. Không chỉ để tưởng nhớ tấm lòng hiếu thảo và tình yêu vượt qua giai cấp, mà còn để cầu xin cho tình duyên bền chặt, cho việc làm ăn buôn bán, giao thương được thuận lợi.